Truyền thông audio xin kính chào các bác. Nay còn là lẻ con main công suất CA22, hàng chính hãng của CA Sao anh em nhé. Còn rất là đẹp. Con này đảm bảo với anh em nó là hàng zin nhé, hàng chuẩn chính hãng, không chưa sửa chữa, chưa lỗi lầm gì, rất là chất luôn. Con này thì chuyên điều trị các bệnh đau lưng. Khi anh em nào mà đang sử dụng những dàn sân khấu với những cặp loa rất là khủng để mà đánh được những cặp 725 hoặc là những cặp xúc kép côn bass 50, côn 100 hoặc côn 125 nó rất là khó. Thì con này nó có thể điều trị được hết anh em nhé. Với cái nội công của nó được nhà thiết kế đưa vào là 36 con xòa than làm nhiệm vụ công suất chính. Xòa được chạy xòa Toshiba 1943 và 5200 được chạy với là 36 con này, 2 4 6 8 9 này, 99 18 này, bên này 18 nữa là 36 con. Và bên cạnh đó thì cái được nhà sản xuất đưa vào 24 con bù áp với cả hai kênh rất là chất. 2 4 6 6 6 12, bên này 12 con và bên này 12 con. Bởi vì cái dàn bù áp này đối với một con main công suất lớn nó rất là quan trọng khi mà anh em đi đánh sự kiện, có thể là những cái nguồn điện nó không được ổn định. Đấy. Thì khi mà anh em sử dụng với cái thời gian dài hoặc là những cái lúc thời gian dài thì main nó sẽ bị suy hao công suất đi. Thì cái dàn bù áp này nó giúp cho cái việc là lúc nào cũng đảm bảo công suất đầu ra nó không bị suy hao, để cho các con xòa chính hoạt động với một cách tốt nhất, mang lại cái chất lượng âm thanh chuẩn nhất. Khi mà nó điện yếu mà không có những con bù áp này thì tiếng đánh ra nó sẽ bị méo tiếng, lúc đấy là sẽ gây ra hiện tượng vỡ tiếng. Nên là con này rất là quan trọng và được thiết kế với một cục nguồn rất là to, nguồn đồng xịn, rất là chất. Bên cạnh đó thì được nhà sản xuất đưa vào là 12 con cục lọc nguồn với điện áp là 63V 1500 mW. Nhìn quả máy này rất là đẳng cấp luôn. Về chất lượng thì anh em không phải suy nghĩ gì rồi, đảm bảo với anh em là zin xịn đẹp.